Ok, Brian xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại một cái buổi livestream mới nhất nữa ngày hôm nay tại channel Hello Lanta để chúng ta cập nhật cái nói chung gọi là cái kết quả của cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020 giữa hai ứng cử viên là tổng thống Donald Trump và ông Joe Biden các bạn. Thì đến nước này thì hầu như là mọi người nghĩ là mọi chuyện đã ngã ngũ, nhưng kết quả thì vẫn không như là các bạn suy nghĩ đâu. Ok, và ngày hôm nay thì Brian sẽ quay trở lại trong cái đề tài về bầu cử của Mỹ ngày hôm nay để cập nhật cho các bạn những cái thông tin phải gọi là chính xác hơn, để các bạn không bị hoang mang khi mà đọc rất là nhiều những cái tờ báo cũng như là trên các phương tiện truyền thông và trên mạng xã hội họ đưa ra những thông tin. Ok, cho nên thì đó là lý do tại sao mà Brian làm cái video livestream ngày hôm nay để cho các bạn hiểu rõ hơn nha. Sorry about that. Ok, alright. Ok, bây giờ mình sẽ đợi các bạn vào một chút xíu nữa nha, rồi mình bắt đầu cái buổi livestream ngày hôm nay. Ok các bạn, thì khoảng vào lúc 10 chiều ngày hôm nay đó thì bắt đầu là tất cả những cái social media ở Mỹ và kể cả Việt Nam hay là rất là nhiều nơi trên thế giới họ đăng tin là ông Biden đã thắng cử cuộc bầu cử năm nay 2020. Vậy thực tế là như thế nào, và ông có phải là có thể nói là đã được công nhận là tổng thống thứ 46 của nước Mỹ hay không? Thì cái vấn đề này vẫn chưa được rõ ràng các bạn. Ok, right, thì trước khi mà mình nói một cái thông tin thì vào chiều ngày hôm nay thì tổng thống Donald Trump cũng đưa ra một cái lời tuyên bố từ trên cái trang web chính thức donaldjtrump.com về những cái lời nói của mình về cuộc bầu cử này, và cái cuộc chơi này vẫn còn chưa chấm dứt các bạn. Alright, thì mình sẽ cập nhật cho các bạn trong tin tức vào tối ngày hôm nay. Thì trước tiên mình sẽ cho các bạn xem cái biểu đồ của một số những cái trang web họ cập nhật cái kết quả bầu cử. Cho nên là các bạn thấy là những cái tờ báo bên Mỹ họ rất là nhiều, những cái tờ báo họ cập nhật rất là nhiều những cái kết quả bầu cử khác nhau, và các bạn thấy cái con số phiếu bầu của hai ứng cử viên là ông Joe Biden và ông Trump rất khác nhau các bạn ở những cái tờ báo của các bạn xem trên mạng, cho nên các bạn hoàn toàn gọi là bị hoang mang và bị rối không biết cái nào là chính xác. Bởi vì một phần mình muốn cho các bạn biết thì cái truyền thông ở bên Mỹ hay là báo chí ở bên Mỹ là không phải là của nhà nước các bạn, là những cái công ty họ tự lập ra, tức là những cái tờ báo họ tự lập ra, cho nên là cái thông tin của mỗi tờ báo nó hoàn toàn nó khác nhau hết, cho nên không phải là chính xác các bạn. Ok, bởi vì mỗi tờ báo họ có những cái phóng viên, những cái người làm việc của tờ báo của họ, và họ cập nhật từng cái tiểu bang của họ, cho nên họ đưa ra cái dự đoán cũng như là cái phỏng đoán cho cái tờ báo của mình. Còn những cái người khác họ làm việc những tờ báo khác, họ sẽ đưa ra những cái số điểm cũng như là phỏng đoán theo cái tờ báo khác của họ, cho nên mỗi tờ báo sẽ đưa ra một kết quả khác nhau, cho nên điều đó làm cho những người xem các bạn họ rất là rối, họ không biết ai thắng hay thua. Và lúc đó thì khi mà các bạn xem tờ báo bên này thì con số lại khác, mà các bạn xem tờ báo bên kia thì con số lại khác. Cho nên đó lý do cũng là một phần mà các bạn đừng nghe những cái gì mà trên mạng xã hội họ đưa tin về, bởi vì là trên mạng xã hội hay là những tờ báo họ không có quyền gọi là tuyên bố ai là tổng thống của nước Mỹ các bạn, cho nên đó là các bạn phải xác minh một cách rõ ràng nha. Và cái cơ quan mà có thẩm quyền để xác minh rõ ai là tổng thống Mỹ thì đó gọi là một cái các bạn có thể hiểu đó là hội đồng bầu cử liên bang. Nhưng mà trước khi đó thì phải có hội đồng bầu cử của tiểu bang, phải xác nhận là tiểu bang đó là người nào chiến thắng trước, thì sau đó họ mới công bố được các bạn. Nhưng mà hiện tại thì vẫn còn một vài tiểu bang họ vẫn còn đang đếm phiếu và họ chưa có công bố chính thức ai là người chiến thắng của tiểu bang của mình, cho nên thì họ không có một cái gọi là cái cơ sở nào hết mà để tuyên bố ai là người chiến thắng cũng như là ai là tổng thống của Mỹ các bạn. Alright, cho nên thì hiện tại thì các bạn đừng có gọi là bị hoang mang, hay là các bạn suy nghĩ là hiện tại thì tổng thống mới của nước Mỹ là ông Biden vẫn chưa
chưa? Hiện tại thì tổng thống của nước Mỹ ngay tại thời điểm lúc này vẫn là tổng thống Donald Trump các bạn. Ok, và tới ngày mai cũng vậy, vẫn ông Donald Trump vẫn còn nắm quyền. Và kết quả thì như thế nào vẫn chưa ngã ngũ đâu các bạn, bởi vì hiện tại thì tổng thống Trump đã đưa ra một cái lời tuyên chiến. Nói thực chất hơn thì đây là một cái phát biểu của chính thức bên phía tổng thống Donald Trump ở cái trang web là donaldjtrump.com về cái lời phát biểu của mình. Và ông phát biểu thế nào thì mình sẽ cho các bạn xem nha. Nhưng mà trước khi mà mình đọc cái lời phát biểu này của tổng thống Trump cho các bạn xem thì mình cho các bạn coi thì hiện tại thì ông đang đi đánh golf với các bạn, nó rất là gọi rất sung sướng nha, nó rất là sung sướng luôn. Let me back up. Ok, đây các bạn, thì hiện tại thì ông tổng thống Donald Trump đang đi đánh golf các bạn, đang đi đánh golf nha, có thể nói là rất là hưởng thụ. Alright, nói chung là ông rất là lạc quan và mình nghĩ là ông sẵn sàng ở những gì xảy ra sắp trước rồi. Thì trên cái trang của ông David Bozo thì ông nói là hiện tại là Trump đang đi đánh golf hả? Và ông rất là thích cái điều đó. Thì ông David Bozo ông nói thì tổng thống đã giống như là nghiến răng trong 3 tháng trời các bạn, tức là phải chịu đựng trong những cái vấn đề rất là dữ dội ha, về những cái cuộc bầu cử này. Thì họ hy vọng là họ mong đợi rằng những gì mà cái gọi là cái chiến dịch tranh cử của tổng thống Trump sẽ bắt đầu vào thứ Hai tuần này các bạn, tức là thứ Hai tuần tới là sẽ là một cuộc chiến mới mà tổng thống Trump khai chiến với bên phía ông Biden cũng như là tất cả những cái tiểu bang mà có và ông tổng thống Trump cho rằng họ là gian lận các bạn. Alright, và ông David Bozo cũng hy vọng là sẽ chiến thắng và các bạn hãy giữ vững cái niềm tin. Right, thì đây là cái lời của ông David Bozo. Thì hiện tại thì họ đăng lên là tấm hình ông Trump đang đi đánh golf các bạn. Ông rất là hưởng thụ cũng như là rất là thư giãn ha, để chuẩn bị cho một trận đánh mới các bạn. Và cho nên điều đó có nghĩa là họ vẫn có nghĩa là cuộc chiến này vẫn chưa kết thúc các bạn. Ok, và cuộc bầu cử này vẫn chưa kết thúc. Alright, cho nên các bạn đừng vội hoang mang nha các bạn. Hiện tại ngay thời điểm lúc này vào 10 giờ tối tại Atlanta, tiểu bang Georgia, ngày 7 tháng 11, tổng thống của các bạn hiện tại vẫn là tổng thống Donald Trump. Ok, và câu hỏi đặt ra là ông Biden có phải là tổng thống ngay bây giờ của nước Mỹ hay chưa? Câu trả lời là chưa các bạn, có thể là không. Vậy một câu hỏi kế tiếp nữa là tổng thống Trump sẽ chiến thắng. Câu hỏi này rất là khó trả lời, có thể có và cũng có thể là không. Và câu hỏi đặt ra thì chuyện gì sắp xảy ra trong thời gian sắp tới? Thì vào ngày thứ Hai này sẽ bắt đầu những cái phiên gọi là khi mà tổng thống Trump họ đưa ra những cái bằng chứng để mà họ cho rằng một số những cái tiểu bang đã gian lận trong cái việc bầu cử các bạn, và họ đưa lên cái tòa án tối cao của Mỹ để chuẩn bị mà khởi kiện. Cho nên thì các bạn phải đợi nha, cuộc chơi này sẽ còn kéo dài và sẽ rất là hấp dẫn. Hiện tại nói chung là các bạn cũng thoải mái thư giãn. Nói chung thì cuộc bầu cử này đã trôi qua 4 ngày rồi các bạn, 4 ngày rồi, và bây giờ mình không cảm thấy gọi là bị như áp lực ngay những cái ngày đầu nữa. Mình cảm thấy giống như là mình đang coi một cái cuộc chiến này nó rất là hấp dẫn và cam go. Và cho nên có dù thắng hay thua, tổng thống Trump có dù thắng hay thua thì mình vẫn mãn nguyện các bạn, bởi vì các bạn hiểu tại sao? Bởi vì ông Trump đã chiến đấu đến cái giây phút cuối cùng. Thì đó là một cái gọi là một cái tinh thần của một chiến binh các bạn. Thì mình không có gì hổ thẹn nếu mà ông Trump thắng hay thua hết. Tuy nhiên thì để mà ông Biden có thể thắng được ông Trump là điều không phải dễ, và mình nghĩ là ăn của ngoại không phải dễ đâu các bạn. Alright, vậy thì cái lời tuyên chiến của tổng thống Donald Trump dành cho ông Biden cũng như là tất cả các tiểu bang mà có gian lận trong bầu cử là như thế nào? Alright, bây giờ Brian sẽ đọc cái bức thư này, hay nói chính xác hơn là cái lời phát biểu của tổng thống Donald Trump về cái những gì sắp xảy ra trong thời gian sắp tới nha các bạn. Alright. Ok, bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái phát biểu này. Rồi, và mình sẽ đọc cho các bạn nha. Tất cả chúng ta đều biết tại sao Joe Biden lại vội vàng giả bộ là người chiến thắng, và tại sao các đồng minh truyền thông của ông ta lại nỗ lực hết sức trợ giúp ông ta. Họ không muốn sự thật bị phơi bày. Sự thật đơn giản là cuộc bầu cử này còn xa mới kết thúc. Joe Biden chưa được
chứng thực là người chiến thắng ở bất kỳ tiểu bang nào. Chưa nói đến bất kỳ tiểu bang nào trong số các tiểu bang có nhiều tranh chấp dẫn tới việc phải kiểm phiếu lại, hoặc các tiểu bang nơi chiến dịch của chúng tôi đưa ra những yêu cầu pháp lý chính đáng và hợp lệ, có thể xác định người chiến thắng cuối cùng. Ví dụ, ở tiểu bang Pennsylvania, các quan sát viên pháp lý của chúng tôi không được phép tiến vào theo dõi quá trình kiểm phiếu. Các lá phiếu hợp lệ mới quyết định ai sẽ là tổng thống, chứ không phải các hãng thông tin. Ok, tức là không phải các tờ báo đó các bạn. Thì bắt đầu từ thứ Hai, chiến dịch của chúng tôi sẽ bắt đầu khởi tố vụ án tại tòa án để đảm bảo luật bầu cử được tuân thủ đầy đủ và người chiến thắng hợp pháp được xác định. Người dân Mỹ được trao quyền có một cuộc bầu cử trung thực. Điều đó có nghĩa là đếm tất cả các lá phiếu hợp pháp và không tính bất kỳ lá phiếu bất hợp pháp nào. Đây là cách duy nhất để đảm bảo công chúng hoàn toàn tin tưởng vào cuộc bầu cử của chúng ta. Điều gây sốc là chiến dịch tranh cử của Biden từ chối đồng ý với nguyên tắc cơ bản này và muốn các lá phiếu được tính ngay cả khi chúng thuộc về các cử tri không đủ điều kiện hoặc đã qua đời. Chỉ bên nào có hành vi sai trái mới cấm quan sát viên ra khỏi phòng kiểm phiếu một cách bất hợp pháp và sau đó đấu tranh trước tòa để chặn quyền của họ. Vậy Biden đang che giấu điều gì? Tôi sẽ không nghỉ ngơi cho đến khi người dân Mỹ có được kết quả kiểm phiếu trung thực mà họ xứng đáng được hưởng vào một nền dân chủ cần có. Ok các bạn, thì đây là lời tuyên bố của Tổng thống Donald Trump được dịch ra bằng tiếng Việt. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái bản chính thức tại cái trang web đâu mất tiêu rồi. Đây, thì đây là cái bản chính thức trên trang web donaldjtrump.com các bạn. Thì đây là cái statement từ Tổng thống Donald Trump. Thì đây là cái bản viết bằng tiếng Anh, right? Có cái chữ ký của Tổng thống Donald Trump tại đây. Thì các bạn muốn đọc cái bản tiếng Anh chính thức này thì các bạn có thể vào donaldjtrump.com. Thì các bạn sẽ thấy cái statement này của Tổng thống vừa mới đăng cũng không lâu, tức là khoảng chiều vào ngày hôm nay thôi. Điều đó có nghĩa là gì các bạn? Điều đó là bắt đầu từ thứ Hai này, một cuộc chiến mới sẽ bắt đầu. Một cuộc chiến mới sẽ bắt đầu các bạn. Cuộc bầu cử hiện tại thì những cái lá phiếu ở một vài những tiểu bang họ vẫn còn đang đếm, cho nên họ chưa có công bố. Mà chưa có công bố tức là để đòi hỏi được ai xác định là người tổng thống của nước Mỹ các bạn, thì mỗi tiểu bang cần phải công bố, gọi là xác nhận, gọi là xác thực đó, ai là người chiến thắng của tiểu bang đó, thì họ mới ra được những cái kết quả của từng tiểu bang. Thì sau đó họ mới công bố ai là người chiến thắng của cái cuộc bầu cử năm nay các bạn. Cho nên thì nó còn đòi hỏi, và các bạn biết thì hiện tại vẫn còn một số tiểu bang vẫn còn đang đếm phiếu. Tiểu bang Georgia của mình đang hiện tại vẫn còn đang đếm phiếu các bạn. Tiểu bang North Carolina vẫn còn đang đếm phiếu, và một vài những cái quận nhỏ của những cái của cái tiểu bang khác vẫn còn đang đếm phiếu các bạn. Cho nên không có cái lý do gì mà tổng thống của ngay lúc này của nước Mỹ là ông Biden hết. Cho nên thứ nhất là các bạn đừng có nghe những cái gì mà gọi là social media họ đăng tin lên, và các bạn cũng phải để ý những cái câu từ của những cái truyền thông tin là project winner các bạn. Project có nghĩa là những gì? Là người chiến thắng phỏng đoán chứ không phải là certification, tức là chưa phải certify các bạn. Khi nào mà người chiến thắng certify, tức là người chiến thắng đó mới là người chiến thắng chính thức của nước Mỹ. Phải nghe rõ như vậy, và truyền thông là họ bắt đầu ùa nhau để mà họ đưa tin như vậy. Thì đó gọi là một cái cuộc chiến tâm lý các bạn. Một cái cuộc chiến tâm lý như vậy để thứ nhất là họ đè bẹp cái tâm lý của bên phía đối phương, tức là bên phía ông Trump, để mà họ nhục chí mà họ không thể tiếp tục bước tiếp nữa. Cái đó là cái điều họ có thể làm, nhưng mà cái điều quan trọng là Tổng thống Trump, mình nghĩ thì bên phía chiến dịch của Tổng thống Trump cũng đã chuẩn bị cho những bước kế tiếp và họ biết phải làm những gì các bạn. Bởi vì sao? Bởi nếu mình nghĩ thì cái ngày bầu cử đầu tiên, nếu các bạn không nhớ thì cái ngày bầu cử đầu tiên đó chính là ngày 3 tháng 11, thì cái ngày đó mọi chuyện nó diễn biến rất là bình thường các bạn. Và mà những cái sự cố và những cái nghi ngờ, nghi vấn nó đã xảy ra vào sáng sớm ngày thứ Hai, tức là qua cái ngày bầu cử các bạn. Thực sự là cái ngày bầu cử bên Mỹ chỉ có một ngày thôi, nhưng mà cái dịch năm nay cho nên thì những cái lá phiếu họ vẫn chưa có đếm hết, cho nên họ vẫn phải tiếp tục đếm. Cho nên thì
phải nói mà hợp lệ là cái ngày bầu cử đó chính là ngày 3 tháng 11 và cuối ngày 3 tháng 11 tức là 7-8 giờ tối là không được đếm phiếu nữa các bạn. Đúng là như vậy ha. Nhưng mà họ vẫn tiếp tục đếm phiếu và một ngày hôm sau thì sáng hôm sau thì mọi chuyện nó hoàn toàn thay đổi và họ đã lật ngược cái ván bài các bạn, đặc biệt là hai tiểu bang mà mình đã cho các bạn xem. Đó chính là tiểu bang Wisconsin và tiểu bang Michigan, là hai cái tiểu bang thay đổi một cách chóng mặt chỉ sau ngày hôm sau khi mà họ bắt đầu đếm phiếu. Và những cái gì xảy ra trong buổi tối ngày hôm đó để sáng hôm sau họ bắt đầu thay đổi kết quả một cách chóng mặt như vậy là đều rất là nghi ngờ. Và đó là lý do tại sao mà cái cuộc bầu cử này sẽ kéo dài rất là lâu các bạn, sẽ kéo dài rất là lâu. Và các bạn yên trí nha, nói chung thì các bạn cứ từ từ tận hưởng thoải mái những cái ngày tháng tiếp theo, ok, và mình đừng có suy nghĩ quá nhiều, ok. Và cái chiến dịch của ông Trump sẽ bắt đầu những cái bước kế tiếp, đó chính là kiện một số những cái tiểu bang, có thể họ sẽ đếm phiếu lại, và nếu một trường hợp nữa thì có thể là họ sẽ bầu cử lại các bạn. Thì cái điều này là mình sẽ chờ đợi những tin tức cập nhật kế tiếp từ bên phía tối cao pháp viện của Mỹ các bạn. Thì đây là một cái vụ án liên bang, một cái sự kiện tụng về liên bang, cho nên phải đưa lên tối cao pháp viện, tức là Supreme Court ở Mỹ để mà họ giải quyết. Thì rất là quan trọng, bởi vì trên Supreme Court các bạn, họ có thể nói là những người trên đó họ rất là công tâm, và có thể nói là họ không có thể mà cái phần mà gọi là họ binh cho một ai đó có thể là khó hơn, bởi vì tối cao pháp viện họ khá là công tâm, nói chung là họ rất là công tâm trong những cái vấn đề, những cái vụ án của liên bang như thế này, và đặc biệt nếu ai đúng là đúng, ai sai là sai. Cho nên mà điều mình nghĩ thì là bên phía chiến dịch của tổng thống Donald Trump đã chuẩn bị rất là nhiều những cái bằng chứng các bạn. Và trong những cái ngày vừa qua thì người ta phát hiện được rất là nhiều những cái bằng chứng gian lận ở rất là nhiều những cái quận cũng như là những cái tiểu bang đang đếm phiếu các bạn. Alright. Thì để nó cho các bạn biết luôn thì cái gọi là có cái bằng chứng hay không, thì mình cho các bạn xem một số những cái tờ báo, và họ đã thu thập một số thông tin cũng như những cái bằng chứng mà họ nghi ngờ. Hay là nói cách khác là khi mà các bạn đọc tờ báo này, đảm bảo là các bạn biết thì đây là một cái cuộc bầu cử nó không còn công bằng nữa. Và nếu còn không công bằng nữa thì cái người chiến thắng của bạn cũng không có gì mà gọi là tự hào á, đúng không? Đúng không các bạn? Nếu mà các bạn muốn một cái cuộc bầu cử này nó công bằng và người chiến thắng là một cái người phải gọi là xứng đáng, thì cuộc bầu cử này nó phải hoàn toàn không có gian lận trong đó. Tuy nhiên mọi chuyện nó càng ngày càng tệ hại hơn, bởi vì người ta phát hiện ra rất là nhiều những cái gian lận tại những cái điểm bầu cử tiểu bang và những cái người làm việc trong những nơi gọi là bầu cử các bạn. Ok, và Brian có sưu tập một số những cái bài viết, những cái tờ báo bên Mỹ về những cái vấn đề gian lận này. Alright, thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem một số cái link ha. Alright, bây giờ chúng ta quay lại trở lại cái màn hình các bạn. Ok. Ok các bạn. Ok, thì đây là một cái bài báo ha. Thì đây là một cái bài báo thì cái người chủ tịch ở cái phía đảng Cộng hòa ở tiểu bang Michigan nói rằng thì cái phát hiện một cái lỗi phần mềm ha, đã biến tức là đã chuyển hàng ngàn những cái lá phiếu bầu cho đảng Cộng hòa chuyển sang cho đảng Dân Chủ các bạn. Alright, và đây là một cái bài báo của Fox News, nhưng mà các bạn tìm gõ những cái từ tương tự, cái từ khóa tương tự thì các bạn sẽ ra những cái bài báo khác. Tức là ở tại Michigan các bạn, ở tại Michigan thì họ trong một cái quận họ sử dụng một cái phần mềm, và cái phần mềm này nó bị lỗi các bạn, và nó không biết như thế nào, rất là hay luôn, tự không biết như sao nữa, mà tự nhiên nó chuyển những cái lá phiếu bầu của bên đảng Cộng hòa chuyển qua cho đảng Dân Chủ hết luôn, tức là chuyển qua cho ông Biden các bạn. Ok, và có 47 cái quận các bạn. Let me check it out. Ok các bạn, là có 6.000 cái lá phiếu bầu ha, đã đổi qua
cái người đã dành cho ông Biden, và trong đó thì họ phát hiện là có 47 cái cao tỳ, có 47 cái cao tỳ sử dụng chung cái phần mềm đó luôn, tức là các bạn nhân 6.000 nhân 47, đây là một cái con số lượng phiếu khủng khiếp ha các bạn, mà cái phần mềm nó gây lỗi tại tiểu bang Michigan các bạn, và đây là một cái vấn đề thứ nhất. Right, có rất là nhiều những cái vấn đề mà gọi là bị lỗi, bị gian dối trong cái vấn đề bầu cử năm nay, rất là khủng khiếp. Ok, và đây là ở New York, người ta vừa bắt được một người đàn ông ở New York đã tức là đã xin một cái ballot, tức là một cái lá phiếu được gửi về nhà dành cho người mẹ đã chết của mình, tức là anh này muốn xin phiếu bầu cho người mẹ đã chết của mình. Vậy các bạn suy nghĩ thì cái vấn đề này nó có hợp lý hay không? Bài báo này được đăng vào ngày 16 tháng 10 năm 2020 các bạn. Alright, các bạn nghĩ như vấn đề này như thế nào? Ok, thì rất là nhiều cái thông tin, thì đây là một trong những người mà họ bắt được. Tuy nhiên là những người khác mà họ không bắt được thì chuyện gì xảy ra các bạn? Thì cái cuộc bầu cử này nó có công bằng nữa hay không? Ok, và họ phát hiện cũng rất là nhiều những cái gọi là những cái thư bầu của quân đội các bạn và đã bị dục bỏ tại tiểu bang Pennsylvania các bạn. Right, thì đây là những cái thông tin khác nữa. Đây có rất là nhiều những cái thư quân đội và được dục ở tại tiểu bang Pennsylvania cũng như là tại tiểu bang Georgia luôn. Ok, và khi mà các bạn tìm hiểu thêm thì sẽ có, các bạn tìm hiểu thêm ở trên mạng, ok, thì các bạn sẽ thấy có rất là nhiều những cái gian lận, những cái gọi là không có công tâm, gian dối, che giấu, che đậy trong cái cuộc bầu cử năm nay tại nước Mỹ. Vậy thì cái vấn đề là cái ông Biden này, nếu mà ông chiến thắng cuộc bầu cử này thì đây là một chiến thắng gọi là hãnh diện. Nếu mà các bạn là công dân của ông tổng thống mà gian dối để mà thắng cuộc bầu cử thì các bạn có hãnh diện hay không? Right, thì cái vấn đề là ngay chỗ đó các bạn. Ok, cái vấn đề là mình không mình có thể nói là mình có thể chấp nhận cái chiến thắng của ông Biden hay là ông Trump, doesn't matter, ai cũng được hết. Nhưng mà cái vấn đề là các bạn chiến thắng như thế nào, và các bạn có gọi là công tâm công bằng hay không, mà các bạn có chơi sòng phẳng hay không, hay là các bạn chơi lượt rừng, hay các bạn chơi bị gọi là khi mà thi đấu hai bên gọi là có sử dụng ám khí hay không. Đó, thì cái vấn đề nó ngay chỗ đó, thì người ta không có phục các bạn. Cái vấn đề xảy ra nếu như ông Biden chiến thắng một cách một mạch luôn, từ ngày thứ nhất qua ngày thứ hai, không có những cái con số thay đổi bất ngờ tại tiểu bang Wisconsin hay Michigan, hoặc là những cái gian dối như thế này, thì sẽ không có một cái cuộc chiến mà ông Trump khơi mào tiếp theo đâu các bạn. Ok, bởi vì có rất là nhiều những cái gian dối mà người ta phát hiện, và kể cả trước cuộc bầu cử thì ông Trump cũng đã nói rồi sẽ có rất là nhiều những cái gian dối cũng như là những cái mánh khóe trong cuộc bầu cử năm nay ở nước Mỹ để mà giành lấy cái quyền lực các bạn. Và bây giờ thì các bạn cũng thấy rất là nhiều người họ đã phát hiện ra được những người chết các bạn, họ đã lấy một số những cái thông tin, chẳng hạn số an sinh xã hội, rồi tên, rồi tuổi, địa chỉ của những người đã chết để mà lấy mà đi bầu luôn. Thì cho nên là cái vấn đề này phát hiện ở rất là nhiều những tiểu bang. Ok, cho nên thì ngay hiện tại thì mình có thể xác định ngay tại thời điểm lúc này thì tổng thống của nước Mỹ vẫn là tổng thống Donald Trump. Alright các bạn. Cho nên thì nói chung thì các bạn nào ở bên Biden thì có thể ăn mừng sớm, có thể là ăn mừng sớm đi. Có thể thì trong khoảng thời gian sắp tới thì có thể là không có cơ hội ăn mừng nữa, thì có thể là ăn mừng ngay bây giờ. Nhưng mà mình cũng không có chắc là tổng thống Trump sẽ chiến thắng, có thể là lật ngược gián bại lại hay không các bạn. Thì mọi chuyện nó phụ thuộc rất là lớn vào tối cao pháp viện, tức là trên tòa án tối cao của nước Mỹ. Thì trong những ngày tới sẽ là một cuộc chiến rất là kéo dài các bạn, ít nhất mình nói ít nhất là tới tháng 12 các bạn. Ít nhất là tới tháng 12 thì các bạn sẽ thấy có những cái thay đổi và những cái thông tin cực kỳ hấp dẫn từ bên cái cuộc điều tra của cái vụ án lần này tại tối cao pháp viện ở Mỹ. Alright, cho nên thì mình làm cái livestream này để thứ nhất là các bạn tránh hoang mang. Ok, và các bạn cũng nên nói cho người thân của mình biết là cuộc chiến này vẫn còn sẽ tiếp tục. Mình nghĩ thì tổng thống Trump không đầu hàng thì chúng ta cũng không được buông xuôi, ok các bạn. Và chúng ta phải lạc quan. Và bởi vì thì sao? Bởi vì là thứ nhất thì ông ta đã chiến đấu đến này gọi là cái giây phút cuối cùng các bạn. Chiến đấu gọi là chiến đấu chứ không phải là buông xuôi. Nếu mà ông Trump mà ông buông xuôi thì mình nói thiệt mình cũng buông xuôi luôn à. Mình cũng không có mà cái lý do mình để làm livestream hay là mình có một cái gọi là một cái niềm tin nữa. Tuy nhiên thì ông Trump vẫn là ông Trump và không ai có thể thay được cái gọi là cái gọi là cái duy nhất
mà ông Trump có. Đó chỉ là cái mà là cái tính cách gọi là kiên cường, như là họ chiến đấu đến giây phút cuối cùng thì các bạn cũng không có gì mà gọi là bất mãn. Ok, và nếu như ông Trump có thua chăng nữa tại tối cao pháp viện, ok, thì bởi vì họ đã chiến đấu hết mình rồi các bạn, thì mình nói chung là mình rất hãnh diện về cái điều đó về tổng thống Donald Trump. Ok, còn 4 năm sau nữa ai có làm tổng thống thì chúng ta sẽ biết điều đó sau khi mà có phán quyết của tối cao pháp viện ở Mỹ. Và cho đến thời điểm hiện tại thì rất là nhiều những cái tiểu bang vẫn chưa có công bố chính thức hay là gọi là xác thực ai là người chiến thắng tại cái tiểu bang đó các bạn, cho nên các bạn đừng có mà vội buồn bã nha. Alright, và cuộc chiến sẽ rất còn dài và mình rất là hy vọng các bạn sẽ tận hưởng cái tức là các bạn phải gọi là xem một cái game này nó sẽ rất là hay và kịch tính và hấp dẫn, và mình rất là hy vọng một chiến thắng nào đó sẽ thuộc về Donald Trump. Ok, thì người ta dự đoán có rất là nhiều những cái vấn đề có thể xảy ra trong những thời gian sắp tới các bạn. Tuy nhiên thì mình cũng rất là hồi hộp thực sự. Mình không biết là các bạn ủng hộ cho Biden hay là các bạn ủng hộ cho Trump, cũng không quan trọng. Mà cái quan trọng thì nói chung là cuộc bầu cử này rất là kịch tính, rất là hấp dẫn, cam go. Có thể nói đây là cuộc bầu cử gây nhiều tranh cãi nhất, gọi là lâu nhất, và sẽ gọi là đây là mà có thể nói là cuộc chiến sắp tới là gọi là cuộc chiến pháp lý các bạn. Thì cuộc bầu cử sẽ xong sau khi mà điểm phiếu xong hết. Có thể một số những tiểu bang họ sẽ kiểm phiếu lại. Thì hiện tại các bạn thì những cái gọi là những cái judge, gọi là những cái quan tòa tại cái tối cao pháp viện, họ yêu cầu cái tiểu bang mà Pennsylvania này các bạn, họ tách cái phiếu mà cái gọi là phiếu bầu ra, tức là cái phiếu bầu hợp lệ là cái phiếu bầu vào cái ngày bầu cử đầu tiên, tức là ngày 3 tháng 11, và những cái lá phiếu nào mà đến sau 8 giờ ngày 3 tháng 11 là họ phải để riêng ra một bên để mà sau này họ có thể kiểm chứng, bởi vì những cái lá phiếu mà đến sau có thể là sẽ xảy ra những cái gian lận ở trong đó. Cho nên thì bên tối cao pháp viện họ cũng đã yêu cầu tiểu bang Pennsylvania tách biệt hai cái phần phiếu, tức là phần phiếu nào bầu trong ngày 3 tháng 11 tới 8 giờ tối là để riêng ra, còn những cái phiếu nào mà đến sau, tức là tại vì người ta có một cái số phiếu họ chuyển mail tới các bạn ha, rồi họ bầu qua bằng mail đó, họ đến sau họ sẽ tách riêng ra. Và đó là cái yêu cầu lần thứ hai của tối cao pháp viện dành cho tiểu bang Pennsylvania. Thì đó là cái thông tin hiện tại mà mình có được, mình muốn cập nhật cho các bạn. Cho nên thì hiện tại thì có thể là tiểu bang Georgia có thể kiểm phiếu lại, tiểu bang mình không nghĩ là Pennsylvania cũng rất là khả nghi, Wisconsin, Michigan hay là Arizona. Bởi vì mỗi nơi, mỗi một cái quận nó sẽ có những cái chỗ các bạn có những cái gian lận mà người ta phát hiện trong đó. Cho nên mình không biết là những cái trong thời gian sắp tới thì bên phía mà chiến dịch của ông Trump sẽ đưa ra kiện cáo ở những cái chỗ nào, của những cái tiểu bang nào cụ thể, hay là những cái bằng chứng như thế nào để mà phát hiện. Thì các bạn biết thì cái chỗ mà lúc mà người ta kiểm phiếu ở bên Mỹ thì để mà cái vấn đề mà chẳng hạn như để mà gọi là công tâm là công minh thì các bạn nên cho cái người quan sát viên vào để mà họ giám sát cái việc mà kiểm phiếu, thì cái vấn đề đó gọi là hợp pháp các bạn. Nhưng mà một số những cái chỗ mà kiểm phiếu họ không cho mấy cái người quan sát viên vào, tức là người observer, họ không cho mấy người đó vào xem luôn, tức là họ bắt đi ra ngoài hết, và sau đó họ lấy mấy cái tờ giấy họ dán mấy cái cửa kính lại hết luôn, tức là họ không cho nhìn vô trong. Cái điều đó là không có đúng các bạn. Alright, và nếu như các bạn làm đúng thì tại sao các bạn lại che mấy cái chỗ mà gọi là mấy cái chỗ đếm phiếu như vậy? Nếu mà các bạn làm đúng, các bạn trong sạch thì không có gì mà các bạn phải che giấu cái chuyện đó hết trơn á. Cho nên thì họ che lại, có nghĩa là họ che giấu một cái điều gì đó bên trong. Và đúng như là nói như dự đoán luôn, thì những ngày hôm sau thì các bạn thấy là tình thế hoàn toàn chuyển biến một cách rất là đáng nghi ngờ. Và nếu như các bạn có theo sát dõi những cái chỉ số bầu cử cũng như là những cái chỉ số về lá phiếu tại từng tiểu bang cũng như từng thời điểm, thì các bạn sẽ thấy nó vô cùng gọi là bất hợp lý. Alright, thì đây là những cái điều mà mình cũng đã nói trong những cái video thứ hai, video livestream thứ hai về cuộc bầu cử tổng thống Mỹ. Cho nên ngay cái thời điểm hiện tại này các bạn đừng có thèm quan tâm về cái con số phiếu bên nào được nhiều nữa hết á, tại vì thực sự nó cũng
nó cũng chỉ là cái gọi là cái projection, tức là projection có nghĩa là những cái con số dự đoán của từng hãng báo chí họ đưa ra thôi các bạn, chứ không phải là một cái con số chính thức nha, chưa có một cái con số chính thức nào hết. Cho nên thì các bạn đừng có nghe truyền thông, bởi vì các bạn biết là truyền thông ở bên Mỹ, như mình nói ở phần đầu video, truyền thông ở bên Mỹ là không phải của nhà nước. Truyền thông ở bên Mỹ là mỗi một cái hãng truyền thông nó sẽ viết bài của họ riêng, họ báo cáo của họ riêng, họ có phóng viên của họ riêng, và họ cập nhật, họ phân tích theo một cái ý kiến của họ riêng. Cho nên thì mỗi tờ báo khác nhau hết trơn luôn, báo này muốn viết gì, báo kia muốn viết đó. Cho nên là các bạn khi mà, tại vì nếu mà các bạn nói vậy thì sẽ gây hoang mang cho người dân thực sự. Thì tại vì báo chí ở bên Mỹ là tự do, các bạn họ muốn viết như thế nào họ viết. Cái việc vấn đề quan trọng là các bạn phải tìm một cái nguồn tin nào mà để các bạn có thể tự kiểm chứng của bản thân của mình. Thì theo như mình thấy trong những cái thời buổi này đó các bạn, thì cái truyền thông nó rất là lệch lạc và nó đưa tin theo một cái gọi là đảng phái. Chẳng hạn như rất là nhiều những cái truyền thông họ theo những cái đảng phái hết trơn à, họ không theo một cái gọi là thông tin chính trực nữa, tức là họ viết bài á không nghiêng bên này thì nghiêng bên kia. Cho nên cái vấn đề là các bạn ở trên YouTube hiện tại có rất là nhiều những cái YouTuber ở bên Mỹ nha, chẳng hạn như nếu các bạn xem những cái gì mà của bên Mỹ, các bạn xem những cuộc bầu cử bên Mỹ, thì các bạn nên xem những cái gọi là những cái đài nhỏ ở trên YouTube, hay là những cái YouTuber họ chia sẻ những cái thông tin rất là hay mà ở trên mấy cái đài lớn các bạn không có thông tin đó, và họ có dẫn chứng rõ ràng và cụ thể luôn. Khi mà các bạn nghe cái đó, bạn mới thấy là nói chung là tại sao mình không biết mấy cái đó, tại họ có thông tin rất là cụ thể luôn, và cái lượng những cái người mà họ subscribe trong những cái channel đó rất là cao, và cái thông tin họ rất là xác thực, bởi vì sao họ nói thực tế các bạn. Right. Chứ không phải là chẳng hạn như báo đài mà bây giờ nó càng lớn chừng nào, càng to chừng nào, CNN, Fox News hay là những cái đài càng lớn chừng nào là nó càng lũng đoạn chừng nấy, tức là họ viết bài theo cái kiểu gọi là theo cái chiều hướng, gọi là theo cái chiều hướng đảng phái các bạn, cho nên nó không có gọi là chính xác. Họ viết bài rất là thiên vị. Cho nên thì các bạn nên nghe thật là nhiều đài, chẳng hạn như các bạn có thể coi CNN, xong rồi sau đó các bạn coi Fox News, rồi các bạn xem thêm những cái video trên YouTube, rồi các bạn xem thêm những cái YouTuber ở bên Mỹ, có rất là nhiều những YouTuber họ nói về cái election, hay là những cái channel khác của Mỹ là họ làm như là một cái đài riêng của họ luôn, và họ đi lấy thông tin rất là, nói chung cũng rất là hấp dẫn các bạn. Right. Cho nên thì bạn không cần là phải lúc nào cũng CNN, lúc nào cũng Fox News, hay là lúc nào cũng là một cái đài Guardian hay là Washington Post. Không có cần thiết như vậy, mà các bạn phải xem thật là nhiều luôn, xem thật là nhiều và xem đầy đủ đa dạng các loại thông tin hết luôn. Và mình thấy là tin tưởng nhất là xem những cái người mà họ làm những cái video thực tế các bạn, bởi vì những người đó họ sẽ đưa ra những cái thông tin rất thực tế, và các bạn sẽ không có bị gọi là mình sẽ bị dẫn lối theo cái đường hướng của những cái tờ báo lớn. Bởi vì những cái tờ báo lớn họ đã bắt tay rất là nhiều với các chính trị gia, với đảng phái các bạn, cho nên thì các bạn nghe là các bạn sẽ bị rối luôn. Và đặc biệt thì như các bạn thấy là cuộc bầu cử này là họ cập nhật mỗi một tờ báo, mỗi một cái channel, mỗi một cái CNN, Fox, rồi các bạn cập nhật lên Yahoo, rồi mỗi đài là một cái con số, các bạn không biết cái nào đúng hết luôn. Alright. Cho nên là các bạn muốn biết chính xác về cái thông tin của bầu cử này thì các bạn nên vào cái trang của chính phủ luôn. Chẳng hạn như nếu mà các bạn muốn biết chẳng hạn như nếu như là ông Biden là tổng thống chính thức của nước Mỹ, thì cái gọi là cái ủy ban bầu cử của liên bang sẽ thông báo cái việc đó, hay rằng tại từng tiểu bang thì họ sẽ báo cáo cái chiến thắng của họ đầu tiên là ai các bạn. Họ sẽ báo cáo cái chiến thắng đầu tiên của họ là ai tại từng tiểu bang. Rồi sau đó thì họ sẽ báo cáo là người này sẽ là tổng thống chính thức của nước Mỹ, chứ không phải là CNN báo hay là Fox News báo là các bạn tin. Bởi vì họ chỉ là những cái công ty truyền thông thôi, họ không có cái quyền gì mà họ có thể quyết định ông này là tổng thống của nước Mỹ hết các bạn. Alright. Cho nên thì mình rất là hy vọng cái video livestream tối hôm nay sẽ giúp các bạn giải đáp một phần lớn những cái thắc mắc về những cái tin tức mà các bạn hiện tại đang nghe về ai là tổng thống của nước Mỹ các bạn. Hiện tại mình xin nhắc lại và xin xác nhận, hiện tại tổng thống nước Mỹ trong thời điểm hiện tại 10 giờ rưỡi tối tại tiểu bang Georgia các bạn. Và ngày 7 tháng 11, tổng thống hiện tại của các bạn là tổng thống Donald J. Trump. Ok. Còn ngày mai
Và những ngày mốt nữa sẽ vẫn là tổng thống Donald J. Trump cho đến khi mà có phán quyết hay là cái vụ án này được hoàn toàn được xử lý bởi tối cao pháp viện và họ sẽ đưa ra cái thông tin chính thức. Và khi mà có thông tin chính thức rồi, các bạn sẽ thấy người tổng thống đó họ bước lên họ tuyên thệ các bạn. Thì khi nào mà các bạn thấy mà cái ngày tuyên thệ đó, thì các bạn chắc chắn ông đó là tổng thống rồi đó, là lúc đó là không có bàn cãi nữa. Alright. Còn bây giờ tổng thống của các bạn vẫn là Donald J. Trump, cho nên nếu như các bạn ủng hộ Donald J. Trump thì các bạn đừng có lùi bước, ok? Và cuộc chiến mới sẽ bắt đầu vào thứ Hai tuần này, cho nên nếu như có những cái thông tin, những tin tức mới nữa về cuộc chiến tiếp theo này thì mình sẽ cập nhật cho các bạn tại channel Hello Lanta bằng những cái livestream nha các bạn. Alright. Nói chung thì các bạn thấy thì cuộc bầu cử năm nay thì rất là cam go và rất hấp dẫn, rất là cam go và rất là phải nói là khi mà chẳng hạn như hồi chiều này á nha, mà tự nhiên mà mình thấy rồi ơi, tin tức nào cái gì mà ABC rồi CNN rồi Fox rồi nói ông Joe Biden đã chiến thắng cái cuộc thắng này, là cái dự đoán của họ các bạn ha. Họ ghi gì họ dự đoán của họ, ok. Họ chưa nói là ông là chính thức là tổng thống của nước Mỹ, ok các bạn. Alright, cái vấn đề này khác. Ok, còn cái chuyện gì mà xảy ra với nước Mỹ nữa thì chúng ta vẫn chưa biết. Alright các bạn. Ok, thì video livestream này cũng là một cái video ngắn thôi để Brian chia sẻ những cái tin tức cũng như là cập nhật cho các bạn biết về cái cuộc bầu cử tổng thống Mỹ. Mình rất là hy vọng các bạn sẽ thấy những cái video này nó hữu ích để giúp các bạn hiểu thêm về cuộc bầu cử tổng thống. Có thể nói thì cuộc bầu cử tổng thống này có những cái điều mà chưa bao giờ nó xảy ra trước đây, và cũng rất là nhiều người họ rất là hoang mang, cho nên họ không biết như thế nào là chính xác. Ok, thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video livestream ngắn tối hôm nay của Brian, và mình rất là hy vọng sẽ có những cái thông tin mới và hấp dẫn trong tuần tới. Thứ Hai là như là ông Trump nói thì thứ Hai là chiến dịch của họ sẽ bắt đầu một cái cuộc chiến mới các bạn, rất là hấp dẫn nha các bạn. Đây là một bộ phim và mình cứ tưởng là chẳng hạn như nhân vật đó vậy là xong rồi, sắp hết phim, chuẩn bị là sắp đi về rồi các bạn, cái tự nhiên cái bùng một cái bắt đầu một cái điều gì đó bắt đầu nó xảy ra đó, cho nên thì nó sẽ cái phần kết thúc nó sẽ rất hấp dẫn đây. Alright, thì mình rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video livestream này nha. Thì chúc những cái bạn nào ở Mỹ có một đêm thật là ngon giấc, những bạn nào ở Việt Nam thì có một ngày thật là vui vẻ. Còn bây giờ thì Brian xin chào tạm biệt tất cả các bạn, bye bye.